Em nhận thấy là sự cô đơn này thực sự là hủy hoại họ theo một cách nào đó. Có thể là hủy hoại họ trong giai đoạn đầu là họ sẽ không trưởng thành về mặt nhân cách, họ không đối thoại được với người thân của mình, họ mất đi cái kết nối mà ban đầu nó rất là thiêng liêng khi họ bé. Hoặc là họ rơi vào trạng thái là không còn đón nhận xã hội nữa, mà bây giờ nhiều người thấy là người ta tạm gọi là trầm cảm, mọi người hay nói như vậy. Nhưng mà đôi khi nó chưa đến cái mức đó, nó chỉ đơn giản là sự không tìm được bất cứ một kết nối nào với xung quanh, thì nó thực sự phương hại đến bản thân họ. Và em cũng đã từng bị phương hại. Nhưng mà chúng ta không thể phủ nhận là cuộc sống của chúng ta chỉ toàn là công nghệ thôi, chỉ có cái iPad, không có gì khác. Cuộc sống của chúng ta có tường vôi, có một chiếc đèn hư, có một chiếc cầu thang bị gãy, có tất cả những thứ khác. Vậy thì ta sẽ làm gì với cuộc sống đó? Có hai chiều đó. Xin chào mừng mọi người quay trở lại với Education mùa thứ tư. Đến với trường quay hôm nay, chúng ta hân hạnh được gặp và nói chuyện với nhà văn Khải Đơn. Nhà văn Khải Đơn khởi đầu sự nghiệp bằng cách viết về hành trình sống của người trẻ tìm kiếm sự trưởng thành và các chuyến du ký qua nhiều vùng đất. Nhà văn tốt nghiệp thạc sĩ ngành sáng tác văn học với học bổng Fulbright. Khải Đơn cũng đã xuất bản 6 tác phẩm tại Việt Nam. Tập thơ đầu tay của cô được nhà xuất bản Texas Tech University Press chọn in năm 2023 tại Mỹ. Hiện tại, nhà văn Khải Đơn viết về những vấn đề môi trường và sự căng thẳng tồn tại của con người trước những áp lực của thế kỷ. Các tác phẩm đã được xuất bản của nhà văn Khải Đơn như Đừng tháo xuống nụ cười, Ta có bi quan không, Gập ghềnh tuổi 20, Sài Gòn thị thành hoang dại hay Mê Công phù sa phiêu bạt. Xin chào Khải Đơn. Xin chào anh Hùng Võ và chương trình. Cảm ơn em đã nhận lời của ekip Education đến ngày hôm nay. Và sẽ cùng chia sẻ một cái chủ đề mà có lẽ là một con người thì nếu mà chúng ta không có nhận thức đúng á, thì đây là chủ đề mà chúng ta né tránh nhất và chúng ta dễ cảm thấy đau khổ nhất. Đó là chủ đề một mình ha. Thì trước khi vô một câu hỏi chi tiết cho người nghe Khải Đơn, thì anh rất muốn hỏi về cái hành trình cuộc đời của em. Tại sao mà em lại quan tâm đến cái chủ đề này? Cái điều gì đã xảy ra? Khi em là một người viết, cái giai đoạn khoảng năm 2013 thì em viết khoảng 2 quyển sách nói về sự cô đơn của người trẻ. Lý do em viết 2 quyển sách đó thực ra là bởi vì bản thân em trải qua điều đó. Cảm giác mình không đối thoại được với gia đình mình, cảm giác bạn bè mình không thể hiểu mình. Và khi đến với công việc thì cảm giác như là công việc và đồng nghiệp của mình không giống với mình kỳ vọng, và mình không có cách nào bày tỏ được những khao khát nghề nghiệp với họ. Tất cả những cái sự không thể bày tỏ này tạo ra sự cô đơn. Bây giờ thì có lẽ là em đã khác, nhưng mà em có một cái sự phản tỉnh nhiều hơn khi đọc các cái loại sách, các cái loại ấn phẩm văn hóa nói về sự cô đơn. Nhưng mà có thể nói là trong suốt giai đoạn đó thì em nhận ra rằng là bản thân mình và những người bạn trẻ cùng tuổi với mình á, là ăn và sử dụng rất là nhiều các ấn phẩm nói về nỗi buồn, sự cô đơn, cảm giác không thể thoát khỏi, cảm giác không được thấu hiểu, cảm giác bị mất mát vì không được thấu hiểu. Thì đó là lý do mà em rất là quan tâm đến chủ đề này. Bởi vì sau đó khi mà em trở thành một người đi dạy, em có nhận dạy kèm các người viết và các bạn trẻ, thì em nhận thấy là sự cô đơn này thực sự là hủy hoại họ theo một cách nào đó. Có thể là hủy hoại họ trong giai đoạn đầu là họ sẽ không trưởng thành về mặt nhân cách, họ không đối thoại được với người thân của mình, họ mất đi cái kết nối mà ban đầu nó rất là thiêng liêng khi họ bé. Hoặc là họ rơi vào trạng thái là không còn đón nhận xã hội nữa, mà bây giờ nhiều người thấy là người ta tạm gọi là trầm cảm, mọi người hay nói như vậy. Nhưng mà đôi khi nó chưa đến cái mức đó, nó chỉ đơn giản là sự không tìm được bất cứ một kết nối nào với xung quanh, thì nó thực sự phương hại đến bản thân họ. Em cũng đã từng bị phương hại. Đó là lý do mà em muốn trao đổi về cái chủ đề này nhiều hơn. Anh đầu tiên là anh nhận ra đây là một cái điểm mà nó thể hiện cái nghề nghiệp của em là một nhà văn. Những cái ngôn từ rất đẹp luôn, rất đẹp luôn. Khải Đơn có nghĩa là nghe nó đi vào vấn đề và nghe nó có một cái màu sắc và có một cái cảm xúc rất là rõ ràng luôn á. Rất khác với những lúc mà anh trao đổi với các cô chú hay các anh chị tiến sĩ và bạn giáo dục. Dĩ nhiên là các anh chị, các thầy cô thì cũng rất là tuyệt vời rồi. Nhưng mà cái ngôn từ và cái cảm xúc sử dụng á, nó sẽ không phải nghe cái câu đầu tiên mà
mà nó chạm lòng người giống em á. Câu hỏi tiếp anh muốn hỏi Khải Đơn á, đó là tại sao cái nhu cầu được bày tỏ nó là quan trọng? Nhu cầu được bày tỏ quan trọng với con người nói chung, bởi vì con người là sinh vật xã hội, cơ bản nó là như vậy. Nhưng mà với một người trẻ, em nói ở giai đoạn khoảng thiếu niên đi, thì nó trở nên rắc rối, bởi vì ở lần đầu tiên người ta bước ra ngoài, bỗng nhiên ngoài cuộc sống của họ, ngoài bạn cùng lớp, ngoài cha mẹ, thì bỗng nhiên các mối quan hệ khác bừng nở và nó trở nên hỗn loạn quá, tôi không biết làm sao hết. Thì ở giai đoạn đó, sự cô đơn nếu xảy ra, hoặc nếu không biết làm gì để ứng phó với nó, thì nó trở nên nguy hiểm. Đến khi mình trưởng thành hơn một chút, mình bắt đầu biết đây là bạn, đây là đồng nghiệp, đây là cuộc sống, đây là những cái mối quan hệ khác, mình đã biết gọi tên nó rồi, thì sự cô đơn xuất hiện với một dạng thức khác. Đôi khi nó là sự chủ động. Tôi muốn giữ cái khoảng cách này bởi vì điều này phù hợp với tôi. Có một giai đoạn các bạn trẻ nói rất là nhiều đến chuyện là tôi là người introvert, là ở những người chỉ muốn là có một cái khoảng cách nhất định với những người xung quanh. Đến một thời điểm khác, lớn hơn, trưởng thành 40 đến 50 tuổi, nó trở thành một cái, đôi khi nó là một điều không diễn tả được nữa, một nỗi đau vô cùng mơ hồ. Mình không đối thoại được với con mình. Em có một người bạn đã nói là con của anh năm nay 15 tuổi. Đôi khi trong một ngày anh nghĩ rằng là mình có 2 đứa con ở trong nhà, tức là nó chỉ là một cô bé thôi, nhưng mà buổi sáng nó kiểu khác, buổi chiều nó kiểu khác. Anh không biết làm sao cả, anh cảm thấy là anh không biết mở lời với nó như thế nào cả. Thì lúc đó là đó là một dạng thức cô đơn khác. Họ hiểu nó là gì rồi nhưng họ không biết làm gì với nó. Thì em nghĩ là đó là sự rắc rối của cảm xúc con người trong chuyện mà chúng ta làm sao đó để kết nối với người xung quanh. Em có nghĩ là cái sự cô đơn và cái sự không kết nối và đứt gãy kết nối nó là hai vấn đề khác nhau? Không kết nối là chủ động, đứt gãy kết nối là mình không mong muốn nhưng nó đã xảy ra. Với bạn trẻ là họ không gọi tên được nó, và đáng sợ là nếu mà bây giờ anh Hùng Võ đi ra ngoài, anh đến một hiệu sách, anh nhìn lên kệ sách, anh sẽ thấy là hàng ngàn đầu sách về cái chuyện cô đơn, không yêu được một ai đó, yêu đơn phương một ai đó, rất là nhiều. Tức là người trẻ được thẩm thấu và sống trong cái cảm giác là đây là một cảm xúc đẹp, tôi phải cô đơn thì mới đẹp. Có một giai đoạn, em nghĩ là giai đoạn đó là giai đoạn em làm sách rất là nhiều, thì tất cả các đầu sách hễ nói về sự cô đơn đều bán chạy đột ngột hơn tất cả các loại đầu sách khác. Giống như người ta thích nghe một bài hát thất tình hơn là một bài hát hạnh phúc về tình yêu gì đó. Đó thì gọi là gì, xã hội của mình là xã hội trữ tình, mọi người thích những cảm xúc, nhiều cảm xúc. Nhưng mà khi mà chúng ta muốn nghe về sự cô đơn nhiều hơn tất cả những khía cạnh khác, thì ta đặt câu hỏi trở lại là cuối cùng người trẻ này mong muốn có được gì từ cái cảm xúc đó, và họ có lớn lên, họ có rời khỏi cái tổ kén của họ sau khi cái cảm xúc đó kết thúc hay không. Thì đó là thứ mà em suy nghĩ. Cái câu hỏi của anh á là cái chuyện là cô đơn hay là thiếu kết nối, hay không kết nối, hay đứt gãy kết nối á, nó có phải là hai chủ đề không? Tại vì giống như anh từng có một đối chuyện ở cái Education mùa đầu tiên với chị Vũ Phi Yên. Và anh cứ nhớ mãi một cái điều mà chị Vũ Phi Yên nói, có là cái điều mà động ở trong đầu anh lớn nhất trong cái buổi trao đổi đó, là nếu chúng ta gọi sai cái tên cảm xúc thì chúng ta sẽ mãi mãi không bao giờ giải quyết được. Nếu chúng ta gọi sai cái tên vấn đề thì chúng ta sẽ không giải quyết được. Cái nhu cầu được kết nối là đúng, không? Nhưng nó rất là khác với cái chuyện là tôi có thể sống cô độc. Thì anh muốn hỏi Khải Đơn là vậy là có phải là cái người trẻ cần học là học sống một mình không? Học làm quen với sự cô độc không? Em thường gọi hai khái niệm này, một là sự cô đơn và hai là sự một mình. Một mình là một sự chủ động, tôi ở đây với không gian của tôi và tôi làm một việc tôi nghĩ là tôi thấy cần. Còn sự cô đơn là cảm giác không thể với tới được những mối quan hệ khác, sự bị bỏ rơi lại một mình. Thì bây giờ em nói về sự một mình, người trẻ có cần điều đó không? Tuần vừa rồi em ở trên một hòn đảo tên là Phú Quý. Ở đó những đứa trẻ trong cái xóm mà em đến thăm thì bố mẹ tụi nó không cho tụi nó điện thoại di động. Không phải vì họ nghèo, họ rất là giàu, nhưng mà họ không muốn con họ có điện thoại di động. Thì tất cả những đứa bé này buổi chiều tụi nó sẽ đi ra biển và bóc con ốc ra, hay là đục một cái cây gỗ. Tức là tụi nó sẽ bày ra mọi cách để tụi nó có thể chơi. Sau đó tụi nó đánh cầu lông với nhau, xong rồi tụi nó chạy khắp nơi, rồi tụi nó mới về. Tụi nó chơi 4-5 tiếng đồng hồ buổi chiều, không mệt. Cũng một đứa trẻ bằng tuổi đó, khi em quay trở lại đất liền, em ngồi trên một chuyến tàu,
Cậu bé đó muốn mẹ đưa cho chiếc điện thoại di động và mẹ không muốn cậu bé đó sử dụng điện thoại di động, thì cậu bé đó đã ngồi khóc từ lúc bắt đầu chuyến tàu đó cho đến lúc kết thúc chuyến tàu đó. Không làm gì hết, chỉ khóc thôi. Chuyến tàu đó là 4 tiếng đồng hồ. Vậy thì giữa một đứa trẻ trên đảo mà em quan sát đó, một đứa bé ngồi đục một cây gỗ, phá một con ốc ở trên bờ đã vỡ rồi, chơi với đám bạn ngay buổi chiều đó, đứa bé đó biết cách tạo ra tạo ra các cái yếu tố cuộc sống của nó nhiều hơn một đứa bé ngồi khóc 4 tiếng đồng hồ trên một chuyến tàu. Trên chuyến tàu đó thực ra mọi người có thể đi lại từ toa này sang toa khác, không vấn đề gì hết. Nhưng mà cậu bé đó không hề nghĩ đến chuyện là mình sẽ đi lại hay làm gì cả, chỉ khóc thôi. Vậy thì cậu bé đó không biết làm sao để ở một mình hết. Cậu bé đó phải có chiếc điện thoại di động hay là phải có một ai đó làm cho cậu bé đó vui. Thì em không phải là một người chống điện thoại di động, nhưng bởi vì em sử dụng rất là nhiều thiết bị công nghệ trong công việc. Nhưng mà cái cảm giác mà bản thân mình có thể nghĩ ra được một thứ gì đó để làm, để cho mình có cảm giác là mình đạt được một cái gì đó, mình bắt đầu nhìn thấy cuộc sống khác đi, mình thấy các yếu tố mới của cuộc sống, cực kỳ quan trọng với một người dù là trẻ hay già. Có thể là anh Hùng Võ đã nghe câu này rồi. Đó là những người lớn tuổi là đôi khi là chỉ có ngồi đó và chờ tới cái happy hour để đi uống bia. Người lớn tuổi ở Úc thì người ta đó là một cách tức là họ không biết làm gì, họ chỉ đợi đến happy hour để đi uống bia thôi. Và cũng có những người lớn tuổi khác là nghĩ ra rất là nhiều thứ để làm trong ngôi nhà của họ, làm những thứ mới, học những thứ mới, dù họ biết rằng nó không hề đạt tới một kết quả gì hết vì họ đã nghỉ hưu rồi. Vậy thì cái cảm giác mình có thể có những viên gạch tạo nên cảm giác sống của mình, tự mình tạo ra, vô cùng quan trọng. Trong khi đó nếu mình buộc phải lệ thuộc vào một cái gì đó hay một ai đó cho mình cái cảm giác đó, thì mình mãi mãi là một người lệ thuộc. Và yếu tố này có thể anh đã thấy trong dịch Covid. Đó là, đây là một câu chuyện rất buồn em đã từng nghe. Đó là em có một người quen, không phải bạn. Khi dịch Covid xảy ra và dịch Covid kết thúc, người đó đã mất một căn nhà vì ngồi đánh bạc trên mạng. Người đó trước đó chưa bao giờ đánh bạc, là bởi vì buồn quá không biết làm gì hết, bị nhốt ở trong nhà 6 tháng trời không biết làm gì hết. Thì đó là những cái hệ quả của chuyện một mình mà không biết làm gì hết. Thì em nghĩ là với một người trẻ, cái cảm giác là tôi một mình và tôi biết làm gì với sự một mình của tôi là một điều vô cùng quan trọng để họ lái cuộc sống của họ theo hướng họ muốn. Nhưng mà anh muốn hỏi Khải Đơn nè, vậy một đứa trẻ nó chơi một cái iPad, một đứa trẻ nó chơi với biển, với xây một cái lâu đài cát đi, thì nó cũng đang ở một mình mà. Có một yếu tố như thế này là chắc là anh làm giáo dục thì anh sẽ biết là sẽ có một số độ tuổi là các cái kỹ năng khác nhau của một đứa trẻ sẽ phát triển. Ví dụ sẽ một giai đoạn là ngôn ngữ, một số giai đoạn là vận động, một số giai đoạn là sự tưởng tượng. Nếu toàn bộ sự vận động, ngôn ngữ, tưởng tượng đều chỉ tập trung vào một cái iPad thì đó không phải là sự vận động thật, bởi vì đó không có gì để vận động cả. Tức là thành thật mà nói là như vậy. Tức là em biết rất là nhiều các bé em quen khoảng lớp 4, lớp 5 là các bé sử dụng mọi thứ rất thành thạo, nói một hoặc hai ngôn ngữ khác thành thạo. So với một đứa trẻ ở quê, tất nhiên là các em đó có những kỹ năng ưu việt hơn các bạn ở quê theo một cách nào đó. Thế nhưng mà cũng ở độ tuổi đó, trẻ cần phát triển cái khả năng vận động của nó, khả năng ứng phó với những thứ có thật trong đời sống, khả năng trèo lên một cái cây hái một cái quả nếu không ai cho nó cái quả đó. Giống như mình hay nói ở quê là một cái bạn trai ở quê là nhìn thấy cái đó bị gãy cái là lên sửa được. Trong khi đó có những bạn trai ở thành phố để cho cái đèn đó cháy 1 tháng trời cũng không lên sửa. Thì thực ra những yếu tố cuộc sống của ngày hôm nay của mình nó rất là gì nhỉ? Nó rất là hòa nhập vào nhau, là những yếu tố công nghệ và những yếu tố ngoài công nghệ. Nhưng mà chúng ta không thể phủ nhận là cuộc sống của chúng ta chỉ toàn là công nghệ thôi, chỉ có cái iPad, không có gì khác. Cuộc sống của chúng ta có tường vôi, có một chiếc đèn hư, có một chiếc cầu thang bị gãy, có tất cả những thứ khác. Vậy thì ta sẽ làm gì với cuộc sống đó? Có hai chiều đó. Rõ ràng là nó vất vả hơn với thế hệ trước, đúng không? Thế hệ chỉ có cuộc sống bên ngoài màn hình thôi. Có nghĩa là anh hiểu gì nè, anh hiểu là thật ra cái thế giới chúng ta đang sống một cái từ gọi là physical, gọi là physical world and digital world. Anh cho rằng physical world nó là một cái thử thể hiện được cái, anh hay dùng từ là narrative của cuộc sống ngày hôm nay, với là những cái không gian sống của cuộc sống ngày hôm nay. Đứng góc độ của anh thì anh thấy nó không phải là vấn đề. Anh đồng ý với em là nhưng chúng ta đừng có để mình lệ thuộc. Yeah. Anh như vậy anh rất là tò mò Khải Đơn. Nếu như vậy thì khi em
là thiếu niên thì em sống một thế giới như thế nào? Em là một con mọt sách. Em không biết làm gì hết. Mẹ em mua cho em một cái máy tính. Hồi đó là một cái máy tính Intel. Em chỉ có ngồi ở cái máy tính đó từ năm này sang năm khác. Mãi đến khoảng 7 năm trước đây á, thì em là một người hoàn toàn ngồi ở bàn giấy. Khi em đi du lịch em chỉ biết đến một nơi, mở sách ra đọc. Đó, bởi vì em đã trải qua cái cảm giác là một đứa trẻ như thế. Thế hệ đời đầu của công nghệ, nô lệ của công nghệ đời đầu. Nên em hoàn toàn hiểu. Và khoảng 7 năm trước thì em quyết định mình sẽ rời bỏ tất cả những thứ này. Mình phải làm một cái gì đó mới thôi. Mình không chịu nổi bản thân mình nữa rồi. Thì em bắt đầu lướt sóng. Lúc đó em phát hiện ra là thế giới có thật bên ngoài nó phức tạp hơn. Những thứ mà mình phải ứng xử với nó ở trong không gian số. Công việc của mình có cãi nhau với ai đi nữa ở trên mạng, hay là mình có cãi nhau với sếp của mình ở trên mạng, thật ra nó đơn giản hơn với một việc mình cố gắng ứng xử với những người xung quanh có thật đang ngồi trước mặt mình. Ở ngoài thiên nhiên nó sẽ phức tạp hơn như vậy, và chúng ta phải học cách phản ứng liên tục. Nhưng mà anh thắc mắc Khải Đơn, thì tại sao anh có cảm giác khi em kể lại em cho rằng những cái điều em ở giai đoạn trước đó nó chưa có đúng? Nó không đúng về rất là nhiều thứ. Bởi vì nó hủy hoại em về mặt thể chất. Tức là anh tưởng tượng một đứa trẻ chỉ có ngồi thôi, không có bất cứ một vận động thể chất nào hết, không hay biết gì về thiên nhiên xung quanh hết. Ở đây em còn không phân biệt được là con tằm là nó là cái gì, rồi cái kén nó tạo ra là gì. Tức là những cái kiến thức cơ bản như vậy em cũng không biết. Sau đó em nhìn thấy một người ta ở một cái trại nuôi tằm, em mới nhìn thấy nó là như vậy à, cái con nhộng mà mình ăn nó là như vậy à. Những cái cảm giác đó nó tạo ra những cái niềm hạnh phúc mới. Những cái niềm hạnh phúc mình không có được bằng cách là coi một cái post đây là con tằm, chúng tôi luộc lên rồi bán cho bạn. Anh đồng ý ở cái khía cạnh đó là gì? Anh đồng ý không? Có là cuộc sống chúng ta có rất là nhiều sắc thái. Ngay cả giữa đen và trắng thì nó còn có 50 sắc thái xám đó mà. Thì đừng nói chi nó muôn màu khác, đúng không? Tụi anh hay nói đùa nó phải là 1001 sắc thái. Tại anh luôn luôn tin rằng cả nhân sinh, cả một đời của chúng ta là chúng ta cố gắng nhìn thấy sâu hơn những sắc thái khác bên trong mình. Và có thể cái sắc thái đó nó cần chúng ta những cái trải nghiệm mới. Nhưng mà bản thân anh cho phép anh đứng góc độ một người ngoài nhìn, thì anh thấy là nó có lý do để có một cuộc cải đơn ngày hôm nay. Nếu mà em không dành thời gian đọc rất là nhiều sách, gắn với sách, thì có thể là cái sự nhận thức về cái đấu tranh bên trong của em á, cái nhu cầu được kết nối bên trong, cái nhu cầu được bày tỏ của em nó không lớn đến vậy. Có thể là so với người khác, có thể là họ phải tới ví dụ bằng tuổi anh đi 39 tuổi đi, nhưng mà em đẹp của em là sớm hơn. Thì cho phép anh nói ở góc độ một cái người dân tha nhân với em, đó là anh thấy một Khải Đơn trước tốt mà. Nếu mà em không đau đấu về cái chuyện cô đơn ấy, câu chuyện không kết nối ấy, không bày tỏ ấy, thì đâu có những cái tác phẩm như Đừng tháo xuống nụ cười, Ta có bi quan không, Gập ghềnh tuổi 20, Sài Gòn thị thành hoang dại, rồi đi tiếp là Mê Công phù sa phiêu bạc, hay Đi thật xa trên một chiếc camper. Nó sẽ không có đâu. Nếu một Khải Đơn mà tuổi thơ êm đềm quá trong ngoặc kép, trong không người hay nói á, thì chúng ta sẽ không có những tác phẩm này. Thế nhưng mà ở một góc độ khác á, tức là có thể nó tốt cho sự nghiệp viết lách của em, nhưng mà nó không thực sự tốt cho cách em trở thành một người trưởng thành. Em thành thật mà nói là như vậy. Trong quyển sách thứ 3 hoặc thứ 4 em viết thì sẽ đã có những bạn đọc họ nói là họ rất là thích đọc, họ đắm chìm vào trong nó, nhưng họ cảm thấy nó độc hại quá, nó làm cho họ cảm thấy buồn và không thoát ra được. Em cũng buồn và không thoát ra được, đó là lý do quyển sách đó ra đời. Nhưng mà viết xong em thoát ra được không? Em cũng không thoát ra được bằng cách viết. Em thoát ra được bằng cách là em tạo ra một cam kết cho bản thân. Tôi muốn làm cuộc sống của mình khác đi, và em rời khỏi cuộc sống ở trong không gian hẹp. Em lựa chọn đi để tìm kiếm những cái trải nghiệm mới để thấy những cái sắc thái mới. Dạ đúng. Thì đó không phải, tức là sách không giúp em làm chuyện đó, ngồi một chỗ không giúp em làm chuyện đó, viết xong một quyển sách cũng không giúp em làm chuyện đó. Rồi anh hiểu. Anh xin lỗi các thính giả, anh hy vọng là anh nói là không, này anh không bị bình phẩm chỉ trích ở dưới. Nhưng mà anh có thể lờ mờ hiểu Khải Đơn có phải là, nếu đúng, có là
đời sống em đã phong phú hơn rất nhiều và I wish I had lived my life in this way before. Không hẳn là như vậy, mà em bắt, tức là khi mà em rời khỏi cái không gian sống đó rồi, thì như em có nói với anh là em trở thành một người viết và em có hướng dẫn một số các bạn học trò viết, thì em nhận ra là họ rất là tức là như một cái sự cực kỳ vất vả khi mà ứng phó với sự cô đơn này. Có một em học trò 18 tuổi, em dạy bạn ấy viết. Bạn ấy đến gặp em một ngày và bạn ấy ngồi ở bàn học và bạn ấy khóc. Bạn ấy nói là con muốn thi vô trường này nhưng mà bố con nói không. Xong đó bạn ngồi khóc. Sau đó thì bằng một cái cách nào đó, em có một cái chuyến đi chơi thì em gặp bố của bạn đó và em nói chuyện với bố, thì em nhìn thấy đó cả hai người này đều muốn tốt cho nhau. Người bố muốn tốt cho con mình, con gái muốn bố mình không buồn. Tức là cả hai người này đều muốn tốt cho nhau, tại sao họ không nói được gì với nhau? Thì em mới đề xuất với cái anh bố là thay vì bây giờ anh cứ nói với con anh là con phải thi cái này, con phải thi cái kia, anh dắt nó đi chơi đi. Gọi là hai bố con đi chơi với nhau, xong rồi anh nói chuyện vu vơ gì đó với em. Tức là em đã không hề nói với bố cô bé đó biết là cô bé này bị cái gì nha. Phải vài tháng sau thì họ mới nói chuyện lại với em. Tức là cô bé đó mới nói chuyện lại với em là bố và em đã cãi nhau rất là nhiều về cái chuyện là em sẽ học gì, và cuối cùng là bố đã đồng ý cho em chọn cái em muốn. Tức là họ đã có một cái thảo luận. Thì em bảo là cô bé cuối cùng đã chịu rời khỏi cái việc không đối thoại. Không đối thoại là một trạng thái của cô đơn. Và bố cô bé cũng đã rời khỏi trạng thái không đối thoại để cả hai người có thể đối thoại, bởi vì họ biết là họ muốn tốt cho nhau, họ không phải là người muốn hại nhau. Đây là một điều vô cùng quan trọng với người trẻ, là cảm thấy rằng là thế giới muốn đối thoại với mình và mình không bị bỏ rơi. Nó quan trọng và tốt hơn là chuyện gặm nhấm nỗi cô đơn. Em không có được điều đó. Tức là khi mà em ra các quyết định nghề nghiệp, em không có được những cái trao đổi như vậy với gia đình của mình. Thì em nghĩ rằng là nếu như em có thể giúp cho một người thôi, hai người cũng được, làm được cái chuyện đó, thì em giảm sự cô đơn của họ xuống. Và điều đó theo nghĩa nào đó sẽ có ích cho họ về lâu dài trong các mối quan hệ sau này của họ. Thay vì nghĩ rằng là tôi sẽ đóng sầm tất cả các cánh cửa lại và tôi là kẻ bị bỏ rơi, tôi là người chủ động đóng sầm cánh cửa lại và tôi là kẻ bị bỏ rơi, thì nghĩ rằng là tôi sẽ cố gắng hé thử cánh cửa này ra và cho người khác bước vào, xem chuyện gì xảy ra. Để nói tiếp cái ý lúc nãy anh có chia sẻ, có là thật ra là ý anh là em biết là mình cần nhiều hơn những cái trải nghiệm sống trong quá khứ. Em đã trải nghiệm và em thấy cái sự phong phú hơn, cái sự chủ động, sự tự tin hơn. Nhưng anh có cái cảm giác, có thể anh sai, cái đơn anh có cảm giác là nhưng mà cái sự cô đơn cũ của em nó vẫn được đóng lại. Nó không phải là được giải quyết mà nó vẫn được đóng lại. Có bao giờ em suy nghĩ đến chuyện là mình có thể embrace cái sự cô đơn đó không? Mình ôm ấp, mình bao dung cái sự cô đơn đó không? Em là người rất là trân trọng sự cô đơn của bản thân. Tức là trong những cái không gian mà em muốn đối thoại với bản thân mình, em vẫn có thể làm được. Và khi em viết, đôi khi em viết những cái chủ đề mà đưa cho người đọc họ không hiểu gì hết, và họ sẽ nói là họ không hiểu gì hết. Em vẫn chấp nhận sự không hiểu và em cho rằng mình có không gian nó của riêng mình có quyền viết những thứ như vậy. Em vẫn làm như vậy. Tức là bằng cách nào đó em đã cố gắng xây dựng một mối quan hệ lành mạnh với sự một mình của bản thân. Thay vì là coi đó là một điều thất bại hay là một nỗi buồn hoặc là một sự không thể kết nối, thì em coi nó là nó là một phần cuộc sống của mình. Đó là cái phần mình muốn được ở một mình thực hiện những điều mình khao khát theo cách của riêng mình. Em có hạnh phúc hơn không? Em hạnh phúc hơn rất nhiều. Vô rất nhiều. Em có nghĩ là nếu không có sự cô đơn đó thì chưa chắc đã có hạnh phúc ngày hôm nay không? Thực ra một người không nhất thiết phải đã từng bất hạnh thì mới cảm nhận hạnh phúc. Mọi người hay nói như thế, em không tin vào như vậy. Đó là một gì nhỉ? Và có rất là nhiều quan niệm khác mình có. Thực ra là hệ quả của một dòng văn chương và cảm xúc thời chiến. Tức là anh hùng võ tưởng tượng trong một thế giới toàn là chiến tranh, đôi khi mình không hề bị can dự gì hết, nhà mình ở nơi không có bom nào rơi hết, nhưng mà trong mình nó cũng xuất hiện sự căng thẳng và nỗi buồn, sự u uất về cái thế giới đó. Thì cái văn học mà đa số người Việt Nam hưởng thụ là cái dòng văn học đó,
là nỗi buồn khi ứng phó với sự căng thẳng của một thế giới không rõ ngày mai như thế nào. Thì chúng ta đang sống trong một thời đại hơi khác đi. Người trẻ Việt Nam bây giờ ở mức độ nào đó họ có thể biết được là ngày mai có thể như thế nào, không đến mức là không chạm được vào như trong Thế chiến thứ hai hay là trong chiến tranh lạnh. Vậy thì chúng ta sống với một bối cảnh lịch sử khác đi. Có lẽ ta cần những cảm xúc tốt hơn. Ta không nhất thiết phải gặm nhấm sự bất hạnh đó đến cùng tận rồi mới thoát ra khỏi nó. Như vậy anh rất tò mò là như vậy những tác phẩm tiếp theo em viết á, nó sẽ viết về nỗi cô đơn hay viết về sự hạnh phúc? Khi mà em bắt đầu viết cái quyển Mê Công Phù Sa Phiêu Bạt á, thì tức là người ta gọi là gì, năm 20 tuổi thì tôi là cả thế giới, đến năm 30 tuổi thì tôi và thế giới, năm 40 tuổi thì thế giới và tôi, cuối cùng thì chỉ còn là thế giới. Anh có nghe nói cái câu đó đại khái vậy. Thì có lẽ là em đã rời khỏi cái không gian là tôi là cả thế giới rồi. Bây giờ em muốn biết cuộc sống và thế giới của mình có gì. Đồng bằng sông Cửu Long là một chủ đề mà em cực kỳ yêu mến. Em không phải là một người sinh ra ở nơi đó. Em là một đứa con được lớn lên ở nơi đó. Khi em trở thành một nhà báo, em đi khắp các vùng đất đó và em đã gặp rất là nhiều người mà em nghĩ là họ là người cho em hiểu khái niệm cuộc sống hạnh phúc là như thế nào. Những người ở đồng bằng sông Cửu Long. Và vì em yêu quý vùng đất đó, em biết là có những vấn đề ở nơi đó đang xảy ra mà em muốn tạo hình cái tiếng nói mà mình nghĩ rằng là đó là nghệ thuật. Sẽ diễn tả một phần nào đó cái điều mọi người đang tìm cách hiểu. Anh quảng cáo mượn Sống Vietcetera quảng cáo dùm cho cái câu chuyện mà anh em mình có trao đổi trước khi mình quay, đó là một cái phỏng vấn của em trên 300 podcast á. Yeah. Thì anh muốn quay lại cái vấn đề mà em lăn tăn, đó là vị nhân sinh hay không vị nhân sinh đó. Anh muốn recycle câu hỏi đó. Anh muốn đổi thế này nè, anh muốn hỏi là vậy có phải là thật ra văn chương đã đến với em để nói ra những cái gì bên trong em không? Đó là viết vì em. Đối với em, nghệ thuật lúc nào cũng là vì bản thân em. Em là một người cực kỳ ích kỷ. Nó chỉ duy nhất để phục vụ cho sự thỏa mãn của em về sự tò mò với thế giới này, sự tò mò với những nhân tính mà em gặp. Số lượng nhân tính mà em gặp trong câu chuyện về Mekong rất là lớn. Nó diễn ra suốt 10 năm em hành nghề. Những người đó bây giờ em vẫn giữ quan hệ và quen biết. Em luôn luôn cố gắng, anh thấy em luôn luôn cố gắng nói về mình ích kỷ hay này kia. Nhưng anh hỏi nè, nhưng rõ ràng trong cái phần trả lời nãy của em á, em nói là em muốn hình thành và làm rõ hơn cái tiếng nói của những người ở Mekong. Mình nói về một người bạn văn chương đi. Em nghĩ sao về những cái tác phẩm của chị Nguyễn Ngọc Tư? Tác phẩm có 2 người ở đồng bằng sông Cửu Long, 3 người mà em rất yêu quý. Đó là chị Nguyễn Ngọc Tư, chị Võ Diệu Thanh và ông Hồ Biểu Chánh. Em rất là khó diễn tả ra nó như nào, nhưng nó dạy em là sống như một người lương thiện có nghĩa là như thế nào. Một người lương thiện ngay cả trong bất hạnh là như thế nào. Thì cảm giác nó cực kỳ ấm áp. Tức là những năm đầu khi mà em bắt đầu đọc Hồ Biểu Chánh và Bình Nguyên Lộc thì cảm giác là mình thấy những trang viết này thật là ấm áp, mình rất hạnh phúc. Chị Nguyễn Ngọc Tư thì những tác phẩm ban đầu rất là u buồn, nhưng điều đó không có nghĩa là nó không lương thiện. Nó rất là cái tâm hồn, cái cảm giác đó nó rất là đẹp. Cô Võ Diệu Thanh cũng thế. Thì vì những cái tác giả như thế, họ khiến cho em cảm thấy là họ đã nói lên cái vùng đất mà mình chạm vào. Tức là em đã đi, em đã thấy, em đã nhìn hết tất cả những thứ họ nói, họ viết. Nhưng họ đã viết ra nó bằng một nội lực và cảm xúc vô cùng đặc biệt. Và em cực kỳ yêu quý họ. Anh rất thích tác phẩm của chị Nguyễn Ngọc Tư. Mặc dù lúc đầu anh phải nói rằng cái màu sắc u ám trong tác phẩm của chị khiến anh cảm thấy rất ám ảnh. Anh đã tự hỏi một câu hỏi là bây giờ đời sống người miền Tây có khổ đến như vậy không? Nhưng mà anh nhận ra là đằng sau những cái dòng chữ của chị á, nó là một cái nhịp đập của một trái tim rất là yêu thương. Bởi vì chị nhắc anh một cái thật ra đó là cái cảm nhận cá nhân của anh thôi. Chị nhắc anh một cái điều rất là đơn giản, đó là hiện thực là hiện thực, đừng chối bỏ hiện thực. Nhưng chị luôn luôn kết thúc là mọi điều, chị không nói ra thẳng ra vào được rồi sẽ tốt hơn, nhưng mà chị luôn
gieo vào đó những cái câu chữ, những cái từ ngữ mình hoàn toàn có niềm tin vào. Thì quay lại cái câu chuyện của em á, em muốn hình thành cái tiếng nói. Thì cái tiếng nói mà em phải biết về người miền Tây á, nó sẽ khác như thế nào đối với những người mà em rất là yêu quý. Ví dụ như là nhà văn Hồ Biểu Chánh, đúng không? Giống như là chị Nguyễn Ngọc Tư. Anh sorry là vì anh không có biết cái người thứ hai nên anh không có nhớ được cái tên. Dạ, chị Võ Diệu Thanh là Chị một nhà Võ văn. Diệu Thanh. Dạ, Chị một Võ nhà Diệu văn ở Thanh. An Giang. Võ Diệu Thanh. Dạ. Anh xin lỗi là vì anh chưa có may mắn anh đọc được tác phẩm của chị. Dạ. Đó. Thì nếu như vậy thì cái tiếng nói nào, cái phần nào là sẽ được nhà văn Khải Đơn viết và thể hiện? Khác ở một chỗ là em không phải là người miền Tây, đó là điểm thứ nhất. Thứ hai nữa là thể loại mà các tác giả vừa rồi viết là fiction, tiểu thuyết và văn chương. Em là non-fiction. Tại vì do xuất thân là nhà báo. Rồi. Cái tác phẩm Mê Công Phù Sa Phiêu Bạt của em á, nó là tập ký. Tức là giống như mình đi tới nơi và mình collect lại những cái câu chuyện mình biết. Nó là những câu chuyện có thật, hoặc là nó được combine từ hai câu chuyện có thật thành một câu chuyện. Nó xảy ra và em chỉ xoay quanh một chủ đề duy nhất là vùng đất này với tất cả các tầng lớp bùn lầy của nó và sự lãng quên của nước, thứ gì còn lại ở trên bề mặt. Tại sao em chọn bùn lầy và nước? Tại vì đồng bằng sông Cửu Long là nơi năm nào cũng có nước về. Bây giờ không có nước về nữa. Và cái đó là một vùng đất phẳng, một cái đầm lầy, nơi quá khứ có thể được đẩy xuống dưới và người ta tiếp tục sống ở bên trên với một cảm giác sống vô cùng tích cực, biết tha thứ, biết sống, biết quên và biết không quên. Thì đó là cái thứ mà em viết về đồng bằng sông Cửu Long. Và những câu chuyện ban đầu nó rất là, nó đi theo cái hướng người ta đọc thì người ta sẽ thấy là đó là chân dung của biến đổi khí hậu. Thì tại vì là thể loại của em là non-fiction. Nhưng mà anh muốn thắc mắc á, là nếu giống như chị Nguyễn Ngọc Tư đi, vì chị là người con của miền Tây đúng không? Chị viết một cái nơi mà chị thuộc về. Thì tại sao Khải Đơn em lại viết về một cái nơi mà em là một người lãng cách? Em không thuộc về nơi đó. Em sinh ra ở Biên Hòa. Trong 10 năm em đi viết báo đó thì một phần lớn, cực kỳ nhiều thời gian là em chỉ lái xe từ tỉnh này sang tỉnh khác ở miền Tây. Em có khi em không ở thành phố Hồ Chí Minh khoảng 5-6 tháng, em ở dưới hoàn toàn ở miền Tây. Em đặt những câu hỏi. Ví dụ như em đến một cái ngôi nhà vừa mới bị lở xuống ở sông Hậu. Em hỏi là cô ơi, nhà mình hôm nào bị lở nhỉ? Thì bà đứng đó bà kể vanh vách nhà lở hôm nào, khúc này rơi xuống 1/3 cái nhà, rồi lúc rơi xuống thì rơi mất cái tủ như nào. Tức là mọi thứ vô cùng chi tiết. Xong rồi tự dưng cái bà nhìn thấy cái nồi rất là đen, nó nằm ở dưới nước á. Cái tự dưng bà nói là cái nồi này là má tôi cho tôi hồi tôi cưới chồng á. Xong rồi cái bà đứng im như vậy, bà không kể nữa. Thì vào khoảnh khắc đó em đã hiểu là bỗng nhiên người phụ nữ này với tất cả khả năng hồi phục, với tất cả sự tích cực, với cảm giác sống mạnh mẽ, với khả năng vượt qua được khó khăn, nhận ra rằng mình đã mất một quá khứ. Bởi vì bây giờ bà đã có cháu nội rồi. Cái nồi cơm đó mẹ bà đã cho bà khi bà cưới chồng, bà đã nuôi mấy đứa con lớn, đã có cháu, đã bao nhiêu năm trôi qua, 40 mấy năm, 50 năm trôi qua. Bây giờ cả cái nồi cơm đó cũng nằm ở dưới sông kia. Bà không diễn tả nó ra được là như vậy. Đó là những cái điều em học được mà họ cho em. Họ có một khả năng hồi phục cực kỳ mạnh mẽ. Không có ai là đứng đó kể về chuyện ngôi nhà của mình mới sập như thế nào một cách vô cùng rành mạch, không đau buồn, không than khóc, không xin xỏ gì hết. Họ chỉ kể giống như cái fact thôi, giống một cái sự kiện, một cái dữ liệu thôi. Sau đó còn bảo em về nhà ăn cơm với bà, không có đi ra tiệm ăn cơm làm gì. Nhưng khi đối diện với cái nồi đó thì cảm thấy rằng là quá khứ của mình đã mất. Thì với em đó nhưng là... Nhưng mà sao em biết có là mất hay là đây là một cái khoảnh khắc trân Bà đâu có nói nó là như thế nào đâu, bà đâu có tả là đây là cái khoảnh khắc tôi đã mất đâu. Đó là cảm nhận của em đúng không? Bà biết rằng là cái nồi này mẹ tôi đã cho tôi hồi tôi cưới chồng. Em gặp rất là nhiều người giống như vậy. Họ có một khả năng hồi phục vô cùng tuyệt vời trước thiên tai, trước sự bất hạnh. Nhưng đồng thời sự bất hạnh của họ không diễn tả ra được. Nhưng có chắc họ bất hạnh đâu. Nếu mà anh sống đó, lúc đó anh sẽ cảm nhận được đó là sự bất hạnh. Ví dụ như bà sẽ nói với em là
bà không có ngủ được, xe máy chạy qua nhà nhiều quá. Hồi đó bà ở bờ sông thì ngủ là yên lặng lắm. Tại vì bây giờ nguyên cái dãy nhà nó sập hết rồi, phải dọn vô giữa Người Cù ta Lao. rất là biết gì đang xảy ra ha. Đúng, họ rất là hiểu cái sự xung quanh của họ thay đổi như thế nào. Và ở đó lâu thì mình sẽ hiểu có những bất hạnh họ không gọi tên thôi. Thật ra nhiều khi khổ là do cái cách mình người ngoài mình nhìn về họ. Tại vì anh đã từng phỏng vấn một cái người đó, một người miền Trung, anh nói là chị không phải đời chị khổ à. Họ mới trả lời anh một câu trả lời mà anh cứ nhớ hoài, đó là đời đâu có khổ, chị vẫn có ngày mai mà, chị vẫn có nhiều thứ mà, đời chỉ buồn thôi. Thật sự mà nói là lúc đó anh nghĩ là anh cứ nhớ mãi khoảnh khắc luôn đó luôn, Khải Đơn, cứ là anh không nghĩ anh đã học được quá nhiều trong một cái khoảnh khắc đó, học được quá nhiều từ một người mà chỉ học lớp 1, lớp 2 thôi. Lớp 1, lớp 2 thôi. Và anh cứ luôn nghĩ là rất may anh đã một câu hỏi, thì cái câu hỏi của anh á, chắc là do anh cứ hay hỏi thẳng. Anh nghĩ là cái câu hỏi đó không hơi sống sượng. Nhưng mà anh biết ơn mình đã hỏi câu hỏi đó. Tại vì nếu anh đã chôn giấu cái câu hỏi trong lòng, cái sự lịch sử, thì anh đã không thật sự biết được câu trả lời. Đúng. Đời chị đâu có khổ, đời chị tốt mà. Không, đời chị vẫn còn ngày mai mà, vẫn có nhiều thứ mà, đời chỉ hơi buồn thôi. Anh nhớ hoài luôn á. Thật ra anh phải đơn thấy là anh có một dụng ý xấu trong ngoặc kép. Không biết em có cảm nhận được không, là anh muốn những cái người trẻ mà giả sử họ đang một trạng thái đến cô đơn cùng cực, một trạng thái rất tệ, thì họ cũng chấp nhận bản thân họ và tin rằng những gì đã xảy ra là cần phải xảy ra, và những gì chúng ta chưa có trong những sắc thái khác chúng ta, thì chúng ta cũng còn thời gian để chúng ta tìm kiếm. Giống như anh tin chắc là một nhà văn Khải Đơn trước mặt anh ngày hôm nay rất là khác cách đây 5-7 năm. Yeah. Tại vì anh rất sợ, tại vì có rất nhiều bạn không có may mắn như anh em mình á, họ vẫn còn phải mưu sinh và sinh tồn. Nhiều khi họ không thoát được liền á, thì cảm giác nó rất là kinh khủng. Nhưng mà anh có lẽ sự tò mò ngày xưa là em không bày tỏ được, là bởi vì người ta hoàn toàn không hiểu, hay là em có giờ nghĩ là mình đã cho người ta chưa đủ thời gian và chưa đủ cơ hội để hiểu không? Đó là hai phía của sự cô đơn. Tức là một người phải cho người khác cơ hội tiến lại gần thì mới có kết nối diễn ra. Còn nếu người đó từ chối thì là kết nối không diễn ra. Thì em nghĩ vào thời điểm đó nó có một phần thuộc về em nữa, ở một người chưa trưởng thành về mặt cảm xúc, lo sợ hoặc là không muốn bày tỏ cái điều đó. Thế nhưng mà nó còn có một cái phần nữa người ta gọi là tự ý dự đoán phản hồi của người khác. Đúng. Chưa biết người ta phản ứng như thế nào, mình tự tưởng tượng luôn là cái người đó sẽ phản ứng xấu, nên mình không bày tỏ. Thì đương nhiên là dẫn đến là làm gì có kết nối xuất hiện, làm gì có một cái sự đối thoại nào xuất hiện. Cái practice này nó xảy ra đặc biệt nhiều khi chúng ta có rất là nhiều mạng xã hội. Tất cả mọi thứ đều xuất hiện từ cái gọi là assumption. Ta cho là như vậy nên thế giới là như vậy. Ví dụ như anh mà có tham dự cho cái diễn đàn trên mạng như Tâm sự Eva như em thì anh sẽ thấy mọi người sẽ hỏi về cái vấn đề của họ. Thay vì là cố gắng giúp cái cô đó gỡ rối cái vấn đề của cô, thì mọi người đem cái của mình ra áp vào cái cô đó, không hề trả lời câu hỏi nào của cô đó cả, chỉ để thỏa mãn cái cảm giác là đây, tôi phán xét cho cô biết cô là người như thế này đây. Thì đó là cái gọi là gì nhỉ? Cái không gian của mạng xã hội cho phép chúng ta làm chuyện đó và nghĩ rằng tất cả mọi người đều làm chuyện đó. Chúng ta assume, chúng ta cho là như vậy luôn, chúng ta không cần đợi là có sự thật xảy ra nữa. Sự cô đơn xuất hiện từ đó, tất cả mọi thứ đều chỉ là sự cho rằng.
không thực sự xảy ra. Anh nghĩ vấn đề của thế giới ngày hôm nay là bởi vì chúng ta có quá ít thời gian dành cho nhau. Trong khi đối thoại nó sẽ phức tạp hơn rất nhiều đúng không? Trong đối thoại sẽ có hài lòng, không hài lòng, cảm thông, vui, tức là rất là nhiều cung bậc khi xuất hiện. Cung bậc và nhiều khi mà có thể là phải nói tới lần thứ 3 người ta mới hiểu. Hoặc là phải đặt ra đúng cái ngữ cảnh người ta mới hiểu. Đó thì bây giờ chúng ta đang nói về em thế hệ đầu của internet và người trẻ bây giờ là chúng ta phơi bày mọi thứ của mình trên mạng. Em thế hệ đầu internet, để anh suy nghĩ coi là em bắt đầu xài từ dial up. Đời đầu internet. Ok, tại vì anh em mình cũng là có chút xíu tuổi rồi. Mà mình tính cái đó đúng nó vậy. Anh em mình đúng là thế hệ đầu internet. Nhưng mình không phải là native internet. Đúng chắc chắn rồi. Thế tức là mình vẫn còn những sự giằng xé này. Còn ví dụ như các bạn mà là native internet rồi, các bạn sẽ không có những sự giằng xé này. Theo một cách nào đó các bạn không cảm thấy cần phải có nó. Ví dụ như là ngày hôm qua bạn em có kể cho em nghe là ông nội ở nhà thì post ảnh vườn cây rất là nhiều, tại vì nhà có một cái trang trại rất là lớn. Liên tục là mấy cháu bấm like nhiều như vậy là sao các cháu không về chơi với ông, nhà có rất là nhiều xoài, nhà có rất là nhiều mít, trái cây ra quá trời, không đứa nào về hết. Bạn em mới hỏi là tại sao tụi mày bấm like nhiều cho ông như vậy mà không đứa nào trả lời ông là có về hay không. Ai mà về quê bây giờ trời nóng như thế này, còn muỗi nữa. Tức là ông thì mong có một kết nối thật sự, tại vì ông có một vườn trái cây rất to. Không, tại vì ông đánh đồng là bấm like, có nghĩa thích vườn trái cây không? Thì đó, tức là ngôn ngữ khác nhau. Ông ơi, này là tụi con thấy thôi, thấy rồi, tụi con thấy vui mừng cho ông, chứ tụi con không thích cái vườn. Hai cái đó nó không có đồng nghĩa. Đó, thì là native internet khác với ông là không có ở trên internet. Thì là không gian đó không có cái tạo ra cái sự kết nối nào cả giữa hai thế hệ này, nó đã kết thúc rồi. Thế nhưng mà với native internet thì sao? Em tự hỏi là các bạn sẽ tạo ra kết nối với nhau như thế nào? Thì em có từng biết được một cái kết nối với nhau như thế nào vì con của bạn em mà bị bully. Cô bé nó nói là cô bé đã bị bully. Nó hỏi là con bị bully là bị như thế nào? Các bạn kích con ra khỏi nhóm Zalo. Xong rồi trong lớp mà con ví dụ con có động tác gì xấu là các bạn sẽ chụp hình lại xong rồi post trong cái group Zalo đó. Nhưng mà con không có trong cái group Zalo đó nên con không có biết là mình bị post cái gì. Cô bé này cảm thấy vô cùng khổ sở với chuyện này, không biết làm sao hết. Thì tức là đây là những cái nỗi khổ mình không biết phải làm gì với nó cả. Em không biết làm sao để giải quyết nó cả. Em có thể nói với cô bé là thôi con đi ra ngoài chơi với mấy bạn khác đi ra ngoài ăn bánh tráng với tụi nó đi. Nhưng điều đó không giải quyết được cái sự bully của cô bé đó. Bởi vì họ đã sống trong một thế giới khác và cảm thức khác. Ở đó sự cô đơn không thể giải quyết bằng chuyện đi ăn bánh tráng, mà phải giải quyết là tôi phải ở trong cái group Zalo đó. Thật ra mình cũng vậy mà. Thật ra cuối cùng cái chuyện cái cô bé đó về mặt tâm sinh lý ở cái độ tuổi đó thì chắc chắn là cái sự thừa nhận của bạn bè tôi nó quan trọng hơn bố mẹ tôi. Và cái sự thừa nhận nó được thể hiện là gì? Tôi được một cái dấu stem, tôi được cho vào nhóm, vào Yahoo 360 độ hay là thời của mình đúng không? Rồi hay là bây giờ là Zalo, gửi hình ảnh này nọ đó thì anh nghĩ là nó cũng vậy thôi. Nhưng mà đó lý do là sao mà anh nghĩ là nhu cầu không thay đổi nhưng mà cái thể hiện là thay đổi. Nên nếu mình khuyên đứa trẻ là thôi con không cần cái đó đâu, thật ra mình đang phủ nhận nhu cầu. Đúng. Cái đó rất nguy hiểm. Em có giờ nghĩ em sẽ viết lại về sự cô đơn không? Không, em không viết về sự cô đơn nữa. Em đang viết một quyển tiểu thuyết. Đó là một cái gọi là gì, mỗi một giai đoạn công việc em có cảm giác riêng về tác phẩm và em mong muốn khám phá những cái trường mới. Nó cũng giống như anh đi làm brand, anh bảo 15 năm trước anh muốn làm cái này, bây giờ em muốn làm cái khác. Thì em anh làm có thứ nhưng mà anh suy nghĩ về nó khác đúng không? Đúng. Nhưng mà cái lý do mà anh hỏi em câu hỏi đó là anh sẽ vô cùng hào hứng, đặc biệt độc giả của em. Một Khải Đơn viết về sự cô đơn 20-30 nó sẽ khác một Khải Đơn ở 30-40 viết về sự cô đơn nó như thế nào. Và nãy giờ mình nói về sự cô đơn ở những điều mà nó chưa tốt. Vậy sự cô đơn nó có mặt tốt của nó không? Nếu mà anh muốn, tức là nếu mà bạn đọc muốn tìm hiểu về cái phần mà em viết về cái trạng thái của sự cô đơn đó thì em viết ở trên Substack. Còn em viết sách là một cái phần khác của dự án. Thì em vẫn viết về những cái chủ đề như vậy ở trên Substack với cái nỗ lực là lý giải một cách rõ nét hơn cái con đường mình đi và cái cách thế giới ập đến với mình như thế nào và mình nên phản hồi với thế giới đó như thế nào. Đó là lý do em không dùng từ cô đơn nữa, mà em dùng trạng thái là một mình. Cho mình
sự chủ động ở đó, mình sẽ nhìn thế giới như thế nào, mình sẽ lớn lên như thế nào, mình sẽ đối thoại với xung quanh như thế nào. Và ngay cả sự bất hạnh, ví dụ như trong tình yêu thì sự bị từ chối, cảm giác bị từ chối là bị cô đơn, mình làm gì với nó? Mình đâu có chủ động đâu. Trong tình yêu thì sự mất mát, sự rời bỏ là không chủ động. Thì mình làm gì với điều đó? Thì em viết nhiều hơn về cái phần đó. Thay vì cố gắng là vẽ ra chân dung của nó một cách màu mè, mượt mà, xinh đẹp, thời thượng. Em sẽ không có cần nỗ lực đâu, bởi vì trong cái nội hàm trong em là cái ngôn ngữ em nó đã đẹp rồi. Cảm ơn anh. Nhưng mà anh muốn hỏi là vậy cái chất liệu đâu để em nói về cái sự một mình hay cái sự tự một mình? Yeah. Và em có nghĩ là cái sự học cái cách tự xử nó quan trọng? Sự một mình đó đến từ đâu? Em sẽ bắt đầu nó vào khoảng đầu năm 2020 khi mà dịch Covid xảy ra. Em bị mắc kẹt ở Chile. Em bị mắc kẹt một mình ở một bãi biển. Một mình nghĩa đen luôn. Dạ, ở miền quê ở Chile. Và khi đó là cảnh sát rất là hay đến kiểm tra em, tại vì nhìn em giống như một người Trung Quốc. Và lúc đó là ở Nam Mỹ mọi người nghĩ là dịch Covid đến là vì người Trung Quốc. Thế nên là cứ nhìn đứa nào giống Trung Quốc thì họ sẽ đi kiểm tra. Tuần nào họ cũng xuống kiểm tra hết. Và em ở một cái bãi lướt sóng, ở một cái trại lướt sóng. Sau đó em mới đi vào làng và hỏi mọi người là có cái khách sạn là để em thuê không. Thì sau đó là bà chủ khách sạn nó bảo thôi tới đây ở đi, giờ đâu có khách đâu, ở luôn đó. Em ở Chile 10 tháng, em không nói được ngôn ngữ của họ. Em ở trong thời tiết gần Nam Cực rất là lạnh, và đúng vào mùa đông. Và đó là lúc mà em bắt đầu đối thoại với bản thân về chuyện là bây giờ nếu mình ở đây một mình chọn làm gì? Ở cái chỗ em ở nó có một cái vách đá. Cái vách đá đó là nơi nổi tiếng người Chile rất hay đến nó tự tử. Và nó có hẳn một cái biển là cảnh sát là ở đây là số điện thoại khẩn cấp, bạn cần giúp đỡ thì gọi. Lúc đó em đã đứng trước cái biển đó và em đã nghĩ là bây giờ mình có quyền chọn lựa cuộc sống của mình không? Mình sẽ làm gì với cái trạng thái một mình này của mình? Mình không thể về nhà, mình không nói được ngôn ngữ của họ, mình không chịu được thời tiết của họ. Vậy mình sẽ làm gì để vượt qua thời gian mà mình không biết là tương lai sẽ như thế nào? Thì đó là khoảnh khắc mà em đối thoại rõ nhất với sự một mình của mình. Tôi phải làm sao để tiếp tục giữ được sức khỏe này, cảm xúc này, giữ được cái cảm giác mong muốn học tập này, viết, thể chất, và để vượt qua chuyện này. Và em nghĩ là em đã làm được. Em rời khỏi Chile 11 tháng sau đó, hoàn toàn không bị gì trầm cảm, không bị một bệnh gì, và người em rất là khỏe mạnh. Thì em nghĩ là đó là giai đoạn quan trọng nhất khiến em nhận ra là mình có thể đối thoại với sự một mình của mình. Mình có thể bắt đầu tạo ra các viên gạch, xây cái cuộc sống của mình cho dù mình không có được cái privilege là có sự xã hội ở xung quanh. Và em nhận ra là hóa ra với một người lớn lên như mình chưa bao giờ phải ứng xử với sự cô đơn cả, nghĩ rằng sự cô đơn là một cảm giác đẹp, một cảm giác viết ở trong sách. Còn khi mình phải đối diện với nó thì mình làm gì để biến nó từ sự cô đơn thành sự một mình? Đó là giai đoạn em nghĩ vô cùng quan trọng. Bởi vì là nhà văn Khải Đơn nên anh mới hỏi là tại sao em lại dùng từ một mình, em không dùng từ đơn độc hay cô độc? Với em thì tất cả đơn độc và cô độc đều là trạng thái thụ động. Tức là mình không muốn cái chuyện đó xảy ra với mình. Còn một mình là tôi muốn chuyện nó xảy ra với tôi, chuyện nó xảy ra rồi với tôi như thế này, đây là trạng thái của tôi, một trạng thái trung tính. Một mình là status, nó chỉ là một trạng thái thôi. Trung nó tính. Không hề có bỏ bất kỳ một cái cảm xúc, một cái quan điểm nào vô. Tích cực hay tiêu cực gì ở đó cả. Còn lại là do mình quyết định. Anh cố tình làm khó nha. Thì chữ đơn độc không phải nó cũng có ý nghĩa giống như sự một mình. Nó không thể hiện là tôi một mình, tôi có không gian của riêng mình. Cái chữ đơn độc, cái chữ cô độc thì nghe nó có vẻ cô độc rất là negative, tức là rất là buồn. Không, tại vì nếu mà bây giờ anh cũng không có quá say mê cái từ ngữ em sử dụng á, thì anh cũng sẽ không hỏi câu hỏi này. nên anh rất là tò mò. Anh sẽ hỏi là tại sao không dùng đơn độc là dùng từ một mình? Tức là với em từ ngữ nó khác với chuyện là dùng từ điển nhá. Từ ngữ với em nó gắn với em với một cảm xúc cá nhân. Tức là khi mà cái từ đó nó gợi cho em cái cảm xúc cá nhân đó thì em cho là nó như vậy. Tức là với em cái từ đơn độc nó bao hàm với em á, nó bao hàm cái cảm giác là mình bị bỏ rơi lại, mình không có chủ động chuyện này. Còn với em một mình chỉ là đơn giản là một trạng thái thôi. Thì đó là lý do mà em sử dụng từ ngữ khác hơn một chút là vì như thế. Thú vị. Quay lại một cái câu hỏi, giả sử nếu có một cái trường hợp Covid lần thứ 2 như vậy, mà lúc đó em không có cái thiên nhiên để em ở, em ở một cái
chung cư đóng kín, bốn bức tường, xa lạ, ở một thành phố xa lạ, thì em nghĩ em sẽ vượt qua điều đó như thế nào? Cái làn sóng Covid thứ hai xảy ra là lúc em đã đến Mỹ. Em du học ở Mỹ và em ở Cali. Thì anh biết Cali thì mọi người cũng vẫn được ra ngoài tự do, nhưng mà chỉ là các cửa hàng tất cả đều đóng. Em đi ra công viên tập thể dục và bỗng nhiên có một người đàn ông xuất hiện. Sau khi em tập mệt của em ngồi cái ghế đá, người đàn ông đó xuất hiện và đến ngồi sát cái ghế đá của em, không đeo khẩu trang, dí sát mặt vào em và nói rằng là: bộ cô tin là có Covid hả? Đó là ở trong thành phố. Là phải như vậy. Thì tức là cảm giác nó sẽ khác. Cái conspiracy của Mỹ nặng quá. Âm mưu nặng ghê. Em không biết làm gì hết, bởi vì đó là một người rất cao to và mình thì nhỏ như vậy. Là một người châu Á hiền hòa, muốn làm hài lòng tất cả mọi người, em không dám đứng lên và bỏ chạy. Nhưng không biết làm gì cả. Anh khựng lại liền. Anh không chắc lắm. Anh không chắc lắm. Em không biết làm gì cả. Thì đó là khi mà em vào thành phố. Và lúc đó em ở Cali thì không có gì cả, không thiên nhiên giống như em vừa mới nói với anh, không có mọi thứ. Em bắt đầu học, em học rất là nhiều. Giai đoạn đó em học những thứ rất kỳ lạ, ví dụ như là em bắt đầu học tiếng Trung. Nhưng mà em không có học tiếng Trung là để biết một ngôn ngữ, mà em bắt đầu ngồi viết nó, xong rồi suy nghĩ về cái chuyện viết này nó là như thế nào. Nó giống như mình vẽ một bức tranh. Tức là em giống như là chơi nó như một trò chơi. Em vẽ một bức tranh, em cứ học từ ngày này sang ngày khác. Cô giáo thỉnh thoảng, cô giáo là một người em quen qua mạng, thỉnh thoảng giảng ở cái chữ đó nó có nghĩa là như vậy, rồi hình này mày thấy nó giống như vậy không, dạ đại khái là như vậy. Thì nó biến thành một trò chơi. Tất cả mọi thứ bỗng nhiên biến thành một trò chơi trong một không gian hẹp mà em không quen thuộc, tức là không có cái gì mình biết cả. Em vẫn cố gắng vượt qua được, vất vả hơn. Có những ngày cảm xúc đi xuống, nhưng mà em có một cam kết với bản thân mình là em tránh xa nhất có thể tất cả mọi loại chất kích thích. Em là người rất là thích uống rượu vang. Ở Cali rượu vang rất rẻ. Em cũng phải tránh xa nó, bởi vì em nghĩ là vào giai đoạn này mình cần phải giữ cho thể chất và cảm xúc của mình ở cái khoảng tốt nhất có thể. Em có lúc nào em có cảm thấy là em có đang căng thẳng bản thân quá không? Không, tại vì em có một giai đoạn nghiện rượu kéo dài. Thế nên là em hiểu chất kích thích nó có gì với mình. Em là một người sống rất là thoải mái với bản thân. Em trở nên nghiêm khắc là bởi vì em biết là trong giai đoạn đó, nếu như em không có những cái giới hạn đó thì em sẽ trượt xuống rất là nhanh. Nhưng mà cuộc sống bình thường thì em là một người rất thoải mái. Anh hiểu, nó giống như một cái curve á, và mình sẽ sớm muộn sẽ nhìn thấy những điểm bùng nổ của nhà văn Khải Đơn. Nhưng mà có những thời điểm mình có thể làm gì thì tùy thích. Ví dụ như bây giờ cuộc sống rất thoải mái, nhưng mà có những thời điểm nếu mình cho phép làm như vậy thì mình có thể hại mình, và em không sẵn sàng làm hại mình vào những thời điểm như vậy. Anh có cảm giác giai đoạn Covid thứ hai khi em ở Mỹ, ở Cali, Khải Đơn, có nghĩa là em đã biết cuộc sống mình tiến về phía trước. Mình cũng rời khỏi cái mode nạn nhân rồi, đúng không? Mình bắt đầu mình sẽ tìm cách là mình làm được gì, mình có thể làm được gì, và em cũng có những ranh giới để bảo vệ bản thân tốt hơn, đúng không? Đúng rồi, tức là trong cái thời gian ở Chile nó giúp em rất là nhiều để gọi là gì nhỉ? Em bắt đầu cảm thấy niềm vui với những thứ bình thường xung quanh, không có nội dung gì hết. Mọi người bảo là sao thấy vui vì những chuyện vớ vẩn như vậy mà, thì nó vui như vậy. Em bắt đầu cảm thấy vui vì như vậy. Thì giống như là mình sẽ hay hỏi là trẻ con tại sao nó vui về một cái thứ rất là nhỏ mà nó lượm được ở ngoài đường, chả có cái gì hết mà nó cũng vui cả một ngày. Lượm được một cái hạt, nó là trời mẹ ơi đây là kim cương, ví dụ vậy. Thì em cố gắng là tìm thấy cái niềm vui của cái sự coi cuộc sống này là những cái yếu tố đó là những trò chơi, để cho não mình có thể rất là thông suốt làm những việc mình muốn, thay vì là trở vào vai nạn nhân, cảm thấy tuyệt vọng, bị khu hoạch vào một khu vực chật hẹp. Cảm ơn Khải Đơn. Thật ra là hôm nay anh rất là biết ơn em. Em đã rất là chia sẻ, rất là chân thành với Edutation những cái gam màu cuộc sống của em, những cái quan điểm của em về sự cô đơn, về sự một mình. Và cảm ơn em cũng đã rất là chia sẻ với anh, ekip của trường quay và khán thính giả. Cảm ơn em đã không ngần ngại chia sẻ những cái màu sắc khác trong cái hành trình đó, để nó rất là thật, nó rất là đời. Anh cũng muốn chia sẻ là khi anh hỏi em thì nó không phải là phản biện, mà anh chỉ muốn là làm sao cái sự giải bày á, nó đến từ đầu tiên, nó đến từ một sự chân thật. Thì anh chân thật muốn biết, anh chân thật muốn biết.
Và anh tin là anh em mình sẽ nên có những cái buổi cà phê với nhau ở ngoài đời. Yeah. Để mình cùng chia sẻ, bởi vì anh rất luôn vui được gặp những người bạn giống như vậy. Yeah. Và rất là biết ơn em đã đến đây dành thời gian cho Edutation để nói về cái chủ đề là cô đơn và một mình. Yeah. Trong thời lượng của chương trình và cộng thêm cái sự dài dòng của anh thì chúng ta cũng chưa có khai thác bất kỳ một cái giải pháp gì, nhưng mà anh nghĩ là mỗi người sao cũng có cách của riêng mình. Thật ra trạm giáo dục là một cái, đối với tụi anh, nó là đến một cái nơi mà chúng ta lắng nghe những câu chuyện của những khách mời, lắng nghe tiếng lòng, những khách mời và làm tiếng lòng của nhau. Yeah. Và chúng ta sẽ luôn luôn là người biết đưa ra những giải pháp tốt nhất. Em cảm ơn anh Hùng Võ và ekip của chương trình rất là nhiều. Chủ đề này với em nó là một chủ đề mà em nghĩ là nó đã gắn bó rất là nhiều với tuổi trẻ của em. Và em biết là sẽ có nhiều bạn trẻ trải qua những giai đoạn như vậy. Văn học là một trong những cái nơi trú ẩn của em, để nhìn thấy được những cái cảm xúc phức tạp của con người và cố gắng hiểu xem là mình sống như thế và những cái phản ứng của xã hội với cuộc sống của mình nó như thế nào. Sẽ có những bạn tìm thấy những giải pháp khác, và đó là lý do mà em nghĩ là lý do tuyệt vời để chương trình không đưa ra một giải pháp nào cả. Thay vì nói lời chào tạm biệt thì cho anh hỏi một cái câu hỏi khó cuối cùng. Không phải là câu hỏi mà anh nhờ Khải Đơn suy nghĩ và đưa ra một cái đề nghị hay một cái lời khuyên, thì tùy cái cách em định nghĩa nó là gì. Yeah. Cho những cái bạn trẻ mà có thể các bạn ấy vẫn đang, mình tạm dung tư là mắc kẹt trong một cái cuộc sống mà các bạn ấy chưa có nhiều cái sự tự chủ. Các bạn ấy vẫn có cái khoảng cách giữa cái cuộc đời của các bạn mong muốn với cái cuộc đời hiện tại của các bạn, và các bạn ấy đang có thể đang cảm thấy rất là cô đơn và bị đứt gãy kết nối, mà các bạn ấy lại cũng chưa có một cái năng lực mà diễn đạt tốt và trú ẩn trong văn chương giống như em. Thì có một cái đề nghị nào đó hay không? Có một lần em đọc được một cái câu chuyện là một cái bạn trẻ đó thực sự không biết làm gì với cuộc sống của mình cả, vì thực ra còn rất là trẻ. Và khi người ta hỏi là sẽ làm gì cho tương lai của mình thì cảm thấy rất là bối rối, áp lực nữa. Có một lần thì mùa hè, cha bạn đó dắt bạn ấy đi hiking ở trên núi. Bạn ấy bỗng nhiên nhìn thấy đêm đó là có đom đóm đầy trời. Đó là lần đầu tiên bạn nhìn thấy đom đóm, bởi bạn sống ở thành phố. Thì ngay cái năm đó bạn ấy nói là bạn ấy sẽ muốn thi vào sinh học và nghề rừng. Sau đó thì bạn ấy phát hiện lại trong cái sinh học và nghề rừng này nó còn có rất là nhiều các cái nhánh nghề nhỏ nữa và rất là thú vị. Thì cái điều đó nó đến với bạn đó là nó như là từ trên trời rơi xuống, tại vì bố dắt đi ra ngoài đi chơi một buổi cuối tuần thôi. Cái gì cần xảy ra thì phải xảy ra, đúng không? Thì vậy thì câu chuyện đó nó làm em nghĩ là nếu như một người trẻ cảm thấy là đang rất là vất vả với chuyện là định hình là mình là ai, mình thế nào và thế giới xung quanh của mình như thế nào, thì các bạn nên cho bản thân mình cơ hội mở ra ngoài thế giới, đón nhận thế giới. Đó là lúc bạn sẽ nhìn thấy cái điều cần phải xảy ra. Vâng, rất là cảm ơn Khải Đơn một lần nữa. Rất là cảm ơn em đến với Edutation và dành thời gian với tụi anh. Và hy vọng chúng ta sẽ còn gặp lại nhau. Cảm ơn em rất nhiều. Cảm ơn anh Hùng Võ và Education rất nhiều. Xin cảm ơn các bạn khán thính giả đã theo dõi cái buổi nói chuyện mang rất là nhiều màu sắc, rất là đời và rất là tâm tư và cá nhân của Khải Đơn. Nhưng mà Hùng tin rằng ẩn đằng sau đó sẽ có rất nhiều cái sự kết nối, rất nhiều cái giá trị, rất nhiều cái sự tương đồng và tương thuộc mà các bạn hãy cảm nhận được. Thì hy vọng các bạn sẽ tìm thấy những cái giá trị cho mình qua buổi nói chuyện này. Xin chào và hẹn gặp lại.